thấy Phật trong tay ta. Nam mô Diệu Pháp Liên Hoa Kinh. Nam mô Diệu Pháp Liên Hoa Kinh. Đêm tụng kinh Pháp Hoa, thấy ta và Phật Đà, lòng dạt dào hạnh phúc, rực ánh sáng như lai. Đêm tụng kinh Pháp Hoa, không dám khinh suất người, biết người sẽ thành Phật, tâm Phật trong tâm ta. Nam mô Diệu Pháp Liên Hoa Kinh. Nam mô Diệu Pháp Liên Hoa Kinh. Đêm tụng kinh Pháp Hoa, thấy vang động tinh hà, địa cầu vừa tỉnh thức, lòng đất bóng đơm hoa. Đêm tụng kinh Pháp Hoa, bão tháp hiện trôi loa, khắp trời Bồ Tát hiện, tay Phật trong tay ta. Nam mô Diệu Pháp Liên Hoa Kinh. Nam mô Diệu Pháp Liên Hoa Kinh. Đêm tụng kinh Pháp Hoa, lắng nghe lời Phật dạy, tràn đầy nguồn diệu pháp tỏa chiếu trong tâm ta. Đêm tụng kinh Pháp Hoa, trời đất cung kính lạy, vũ trụ lặng quỳ đầu, nghe lời kinh Pháp Hoa. Nam mô Diệu Pháp Liên Hoa Kinh. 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 Xin kính chào đại chúng. Quý vị có nghe rõ không? Vừa chật học cái Phật sau một chút xíu vậy mà lại hay ha. Cái chất chỗ thì người ta còn thấy cái tập Phật phía sau.
chưa kì. Con nghe không? Chính con nghe không? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bạn trợ lý lại không nghe gì. Được rồi, ok rồi. Bạn thấy bạn nghe rồi. Nghe thì đổ không? Thầy trò mình. Không sao đâu, cảm cúm chút xíu thôi. Covid là may. Đốt nén tâm hương rương Phật đài, ngũ phần dâng tròn đức Như Lai, cầu xin nhân loại lên bờ giác hạnh phúc bình an khắp muôn loài. Đốt nén tâm hương cung Phật đà, lòng thành gửi tận chốn bao la, cầu xin tam bảo thường gia hộ đạo pháp hằng thông đến mọi nhà. Đốt nén tâm hương ta bà, nhớ lời di huấn Đức Thích Ca, cầu xin Bồ Tát tùng địa xuất thầm giúp cho người tùng pháp hoa. Nam mô Hương cúng dường Bồ Tát, Nam mô Hương cúng dường Bồ Tát, Nam mô Hương cúng dường Bồ Tát Ma Tát. Tâm thế tôn mây trần không bền thân của Ngài, do tần phước lần từ bi cứu khổ độ sinh chúng con đảnh lễ chi thần quy nghi. Nam mô quy nghi thập phương tần hư, không giới nhất thiết chư Phật. Nam mô quy nghi thập phương tần hư, không giới nhất thiết tôn pháp. Nam mô quy nghi thập phương tần hư, không giới nhất thiết hiền thần tăng. Nam mô tôi thường tứa viên giáo diệu pháp liên hoa kinh. Nam mô cửu viện thật thân đại ân giáo chủ bổn sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Pháp Hoa Kinh chứng tín thị hiền, đa bảo Như Lai. Chỉ tâm sám hối con chưa đã tạo bao ác nghiệp, đều bởi vô thị tham sân si. Từ thân miệng ý mà sinh ra, tất cả con nay xin sám hối con chưa đã tạo bao ác nghiệp, đều bởi vô thị tham sân si. Từ thân miệng ý mà sinh ra, tất cả con nay xin sám hối con chưa đã tạo bao ác nghiệp, đều bởi vô thị tham sân si. Từ thân miệng ý mà sinh ra, tất cả con nay xin sám hối. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát. Trước Phật đài con xin phát nguyện,
Coi ta ba thì hiền đô sinh, thọ trì đọc tùng chân kinh, quyết lòng tế độ chúng sinh muôn đời. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát, Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát, Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Kinh diệu pháp liên hoa phẩm tựa thứ nhất, tôi nghe như vậy một thuở nọ đức phân đỡ núi Kỳ Xà Quật. Nói thần vương gia cùng chúng tỳ kheo một muôn 2.000 gồm Ca La Hán và bậc tam hiền, còn đang tu hồng 8 vạn Bồ Tát, chuyển được pháp luân bất đổi, tâm tư trải khắp trong cả cõi nước, được Phật khen người. Vì họ đã từng cứu độ và rồi chúng sinh toan gọi khổ nào, lại có chư thiên hơn 70.000 từ trời từ thiên cho đến hữu đần cùng đều có mặt. 8 vị Long Vương 4 Can Than và 4 A Tu La, 4 Khẩn Na La, 4 Ca Lâu La, cùng nhiều quyền thuộc tham dự pháp hội. Vua A Gia Đề cùng với quan thần những người hộ đạo quý trọng chân phá thần kính đảnh lễ, cũng dường Như Lai đứng phần cùng vì các người phản tâm đại thừa. Mà nói kính vô lượng nghĩa dạy cho Bồ Tát những pháp bi hiệu của các Như Lai, nói kính này trong đức Phật liền nhập vô lượng nghĩa sự 8 muội thân tâm bất đồng. Khi đó trời mưa Nga Màn Đà La Ma Nga Màn Đà La Màn Thu Sa Ma Nga Màn Thu Sa, cung dương đức Phật và cả chúng hội đất đều rung động. Bây giờ từ tương bản nào của Đức Thế Tôn phóng ra ngân sang chiều khắp phương Đông 1.800.000 cõi đường, tất cả chúng hội đường thấy lục đạo tử sinh từ ngũ ngã tỳ cho đến cõi trời hữu đần. Sinh tử luân hồi khổ nào vô lượng, lại đây có phân ra đời thuyết pháp giáo hóa độ chúng nhị thừa và hàng nhân thiên. Cùng đây các vị Bồ Tát tùy thuận chúng sanh nhân các loài hình cứu khổ ban vui thân tẩu lục độ vạn hành trụ bằng thân tối, lại đây rao Phật niết bàn phân chia xả lời xây dựng tháp báo để trời người thương. Bây giờ Di Lăng và hàng tờ chúng theo rất ngạc nhiên, rằng việc là lùng từ xưa chưa thấy, cho nên mới hỏi Pháp Vương tử pháp thu sự lời, vì duyên cớ gì mà có điểm này. Văn tổ ra lời bảo đại chúng rằng vô số kiếm trương có vật nhật nguyệt tăng minh Như Lai, mọi người cũng kính vì Ngài biết rõ thường tượng các pháp dạy đường mọi việc xảy ra trong đời. Và vườn khó khăn lao này trời người là bằng tôn quy đa, vì thân văn nói pháp tư đề, vì hàng đi từng nói pháp nhân duyên, vì hàng Bồ Tát nói pháp lục độ. Làm cho chúng đường nhận đến chúng tri kể đó đến nay, muôn Phật đồng hiệu nhật nguyệt tăng minh tiếp tục ra đời. Từng văn rau cùng lòng chưa dân gia có tam vương tơ lần trì 4 phương đều được thái bình, những khi nghe vua thần Phật họ liền bỏ ngôi theo Phật, nghe phá đức Phật nhật nguyệt đăng minh. Cùng nói vô lượng nghĩa rồi nhắm vô lượng nghĩa, giữ tam muội như Đức Thích Tôn sau khi xả định Ngài nói pháp hoa gai thì nhất thừa trải sau mới kia, những người nghe pháp không thấy mệt mỏi. Như Quảng Bừa ngăn nói kinh này dân ai thọ phần kỳ cho Ngài đứng tàng, rồi chấm niên ban diệu quang pháp sư trì kinh tam hoa trải 80 kiếp. Giáo hoa đại chúng trụ bằng bắn tôi tam vương tờ kia, đầy đủ đạo hành của chư Bồ Tát, nên điều thần Phật người thần sau cùng hiểu là nhiên tăng thầy của trời người. Và cũng là người thọ ký
kỳ cho đứng đến ca trong 800 người hồng rồng tài cao ca môn Bồ Tát đưa xây chùa thả thương đến nhà giàu. Nên bị đại chúng gọi là cầu dân du bị sang tường ngài vẫn đem tông vốn trồng cội lần nữa càng đừng Phật nấy đủ từ tâm đường ở chân bình. Nên đường đến tôn to khi kể đây ta vẫn hiểu là Di Lăng còn nhiều quang pháp rơ chính là thân ta ở thời quá khứ. Ta thấy đêm này cùng với trước kia đông nhau không khẳng cho nên nghĩ rằng Đức Phật sẽ nói kinh đại thừa diệu pháp liên hoa dạy cho Bồ Tát. Nhưng điều bi nghèo của các Như Lai Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Kinh diệu pháp liên hoa phẩm pháp sư thứ 10. Giờ Phật bảo dưỡng vương Bồ Tát tân ga đại chúng tỳ kheo niu bà tắc nưu bà di thiên long bát bộ. Người cầu thân văn người cầu Bồ Tát ai cầu Phật đạo mà ngỡ trương Phật nghe kinh Pháp Hoa một câu một kệ một niệm tùy hỷ ta đều thọ ký vô thượng Bồ Đề. Sau khi Như Lai diễn đủ nếu có người nào thọ trì động tùng dạng nói biên chép diệu pháp liên hoa phải biết người này đã thân vô thượng chân đẳng chánh giác. Vì thương nhân gian ma sinh lại đời đều ngay chê họ tuổi còn nặng hơn hủy bản tam bảo con ai khen người thì được công đức vô lượng vô biên. Vì kinh này là bị nghèo của văn giáo văn triển đồ nếu ngay thọ trì thì được chư Phật hộ niệm có đức tín lớn chi niệm bền vững và được nhân Phật. Đường văn thọ kỳ nếu ngờ chỗ nào có kinh Pháp Hoa đến những ta bao để mà cũng dường không cần trả lời vì trong ta phải có kinh Pháp Hoa là toàn thân Phật. Nếu Bồ Tát mà chưa thọ trì đường diệu và liên hoa vai viên họ còn cần gia yêu thường chân đẳng chân giác vì như đào diễn ở trên cao nguyên mà thấy đất khô. Thì biên cần nước còn cha nếu tiệm tung đào cho đến đất nước đất bùn thì biên ra mới đường đến nước tu đạo Bồ Tát cũng lại như thế nếu nghe được kinh diệu và liên hoa. Thì biên nó đã gần đến cho đường trần giác nếu chư Bồ Tát mà nghe kinh này còn chưa hiểu đường là bởi phát tâm thân văn nghe kinh mà sinh sở sệt là tăng thượng mạnh. Sau khi Như Lai diễn độ nếu có người nào muốn giảng kinh này phải vào nhà văn mặc áo Như Lai và lên pháp tòa rồi mới vì chúng mà nói Pháp Hoa tòa của Như Lai là tri ban nhà áo của Như Lai là hình vũ hoàng. Nhà của Như Lai là tâm từ bi quyến lòng độ chúng không vì biếng gang nếu làm như thế ta bảo trời người cùng với phi nhân ra mắt pháp sư nghe pháp cúng dường. Nếu người đến nơi ta khiến kim cang ban bộ thiền thần che chở pháp sư nếu trụ chân định thì thầy thần ta nghe ta thuyết pháp tăng Phật hương. Ai gần người này tăng không đường an gia thầy ăn ra vô rồi chư Phật mau đến vô thượng Bồ Đề. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Kinh diệu và liên hoa vọng tụng địa dụng chân thứ 15 mấy bây giờ Bồ Tát tứ các phương khác chấp tay xin Phật. Cho ban các ngài đông tùng biện che giang nói Pháp Hoa do văn triển đồ gọi ta ba lời nghiên chúng sanh đấng văn từ chối lời thỉnh câu này vì ở ta ba đã có vô lượng Bồ Tát.
cùng cả quyến thường đều có khả năng để làm việc ấy. Sau khi Như Lai diễn độ Phật vừa dứt lời 3.000 thế giới trung đồng sáu căn do số Bồ Tát bỗng nhiên xuất hiện. Các Bồ Tát này thân màu hoàng kim, đồ càng tương tôn đạo hành viên màn đến trường tam bao tận lễ hai Đức Như Lai. Các Phật sự này trải 50 kiếp mà cả chúng hồi tưởng như nửa ngày. Vì nhờ đàn lòng của Ngài Thế Tôn bây giờ di lặng và hơn ta ngàn năm ra Bồ Tát trong ba mỗi này rất đổi ngang nhiên. Vì sự xuất hiện của nhiều Bồ Tát đầy đủ đạo hành nên mời bản phần cầu xin quyết nghi đấng Phật liền bảo các Bồ Tát này là đệ tử ta do ta giáo hóa. Sau khi thân đạo dưới cội Bồ Đề các Bồ Tát này ơn viện lý công nương trời người thường ở chân đình, cho nên các ông không thể thấy biết đạo hành của họ. Di Lặc Bồ Tát lại bật Phật rằng sau muốn hằng xa đại sĩ vừa mới xuất hiện. Họ là những người đã trong căn lần nữa vô lượng Phật mới được thần thông như thế, mà Đức Thế Tôn bài thần do thường Bồ Đề hơn 40 năm làm sao giáo hóa đường chúng như vậy. Con ta tin vẫn không yêu vọng nhưng cuối xin Ngài vì sơ phản tâm và chúng đời sau dài nói việc này cho họ hết nghi khỏi quả ác đạo. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát kính diệu Bà Liên Hoa. Và Như Lai to lượng thứ 16 bây giờ vẫn bảo đại chúng Bồ Tát các ông vai tin lời nói chân thần của Đức Như Lai. Các ông vai tin lời nói chân thần của Đức Như Lai đến lần thứ 3 Bồ Tát Di Lặc. Đại diện chúng ngôi ma vẫn rằng chúng con đã tin lời Phật, chúng con đã tin lời Phật. Bây giờ Như Lai thấy chư Bồ Tát ta 3 lần đến mới bảo đại chúng các ông lòng nghe bí mật thần thông của Đức Như Lai. Tất cả thế gian đều cho Đức Phật dẫn thân đó thiên tên cội Bồ Đề gần thần gia ma thần nhân gia nhân thiệt từ ta thần Phật đến nay trải qua vô lượng vô biên đã tăng kỳ kiếp thường ở ta bà. Thì nguyện sanh thân trong nhiều quang tổ thiên và giáo hóa vô số chúng sanh đó mạng sai gắng tùy theo loại hình mà khai phương tiến chỉ bày chân thật thấm ví diệu. Điều thầy ông sinh ba điều thừa tôi mong tôi nặng không thể thấy cha ta phải đi hiện thân hình giống nó bó tùng chuyên gia thần đạo thuyết pháp rồi nhập niết bàn. Để nó nhân tướng mà người ngăn nguy ban vận vô đường rắn tôi nham chán tâm nhang phần đạo với Đức Như Lai đây rõ đứng tương qua mọi chúng sanh ở trong ba cõi không có sinh tử nhưng vì vô minh vọng kiến ngắn che. Nên dân càng tân nam buồn càng nhau tao tội sai biển nên Đức Như Lai phải dùng càng phạm tôi chỉ như thế mới sinh căn lần nhưng thiệt tự ta thần Phật đến nay trải qua vô lượng vô biên đã tăng kỳ kiếp. Nhờ cái bám các thần đỏ mạng giao nhau vào thân bên hàng ban tờ chứng dụng phương tiện nói sai diệt đồ. Vì nếu Như Lai ở lâu trên đời thời người đức cái mong công trong cuối lần ham mưa ngũ dụng sinh tâm lời tiếng vì họ nghĩ rằng Thượng văn toàn tăng luôn che chở họ không cần cố công tu Bồ Tát. Và vì như có một trong thầy thương giỏi chữa được nhiều bệnh lại có nhiều con khi có việc xa phải đi lâu ngày. Các con ở nhà uống lòng thương đồng làm ân bàn tôn cha thầy cha về quỳ lại cầu xin thương giọt cứu ngồi nhìn tay bánh tràng ông biển cân chữa nhưng khi đưa thuốc thì không chịu uống. Ông ban từ nghề những đứa con này muốn được khỏi bệnh nhưng sợ thuốc đặng nên nơi bao chúng ta nay có việc lại phải đi ra. Nếu con uống thuốc thì khỏi bệnh hoàn nói giống ông liền bỏ đi rồi lâu sau đó.
cho người về bao ngông đã từ trần cắn con nghe tên rắn đổi kinh hoàng về lây đoan cô đang ra sử dụng liền được hòa mình bây giờ người cha yên tân trở lại mà bảo cắn con cha thật thường còn không bao giờ chết. Phần bao đại chúng ta cũng như vậy thường đủ ta bà nhưng dùng phương tiện nói sẽ diệt đủ để cho mọi người không còn đi lại có ta mà không tu rồi đọa ác đạo. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát Kinh Diệu Hoàng Liên Hoa Phật Văn Biên Cộng Đông thứ 17. Bây giờ Đông Phật lại bảo Di Lặc Bồ Tát khi ngài diễn nói đó bằng dạy lối của Đức Như Lai thì có vô số Bồ Tát không thể tin thêm chứng thường vô sinh pháp nhân. Hoàng văn đế đà la ni nhau thuyền biến đại duyên đường hoàng lớn mất nói ba vạn đại tâm cấu vô thượng đạo từng văn vừa mơ dân lời thì trời mưa hoa cũng bột dân đàn và các tiên đi bao ngọc như ý trân châu ma đi để chúng dương Phật và hàng tử chúng. Đừng văn lại bảo Di Lặc Bồ Tát chúng sinh nào nghe thọ mạng dài lâu của Đức Như Lai mà sinh một niềm tin dài dài được công đức vô lượng vô biên nhiều hơn công đức của người bố thí tri giới nhận trong 80 muôn na do ta kiếp. Nếu nhiều ý nghĩa thọ lượng Như Lai thì có thể đường phá sinh văn huệ dẫn thiên chúng tri lại có thể thấy đến ca Như Lai kỳ gia của tuyển pháp giáo hóa. Chúng đại Bồ Tát và thấy thế giới thần bảo của Lô Gia Na nếu thấy như thế thì không cần dây chùa thả cũng cái dương 39 người ấy là đến thảo trang trong thân của họ. Có rằng nơi ban đông bảo trời người và nên không cái dương như cũng chư Phật. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật. Kính diệu vang liên hoa phẩm vô môn thứ 25. Bây giờ ngài do thân đi quỳ gối trạng tai văn với bất rằng vì nhân duyên gì mà người thế gian coi Bồ Tát này là quan thế âm chính thức thế tôn mơ lòng chỉ giáo đức Phật liền bảo. Này do thân đi nên nghe cho kỳ cộng được Quan Âm nếu có chúng sanh chịu nhiều đau khổ muốn cầu ra khỏi thì niệm Quan Âm nhờ sức bi tâm mà thoát nên lâm la sát quỷ giữ hai người. Hoàng càng đàn trời đường trôi lơ chạy quan lai anh hình trôi bùa công cùng là dặn cơ nhớ ta sàng xuân cho nên niệm Quan Âm nhờ rừng bi tâm mà được khỏi nạn nếu người sân hận cùng với si mê. Vì mọi người chê la ca tăng dùng nhờ đấng trong sân Bồ Tát Quán Âm mới vừa phản tăng liên được tân tình sống trong thiên định trí tuệ lại sinh đau rõ ngon ngân không còn sân hận nếu muốn hậu vận. Còn được lâu dài cầu sinh con trai để mà nổi giỏi chi thần thần lệ Bồ Tát Quán Âm nhớ đại bi tâm ba sinh nam tử đứng tại đầy đủ đang bóng ân hùng theo phần mã hồng muốn cầu con gái. Chỉ thần lệ bài Bồ Tát Quán Âm thế công đường sanh hằng ngã tiên nơ răng tài đầy đủ đấng anh do răng vì thế càng ngân phải nên con kính tin thần Quán Âm dù chỉ nhân tâm đủ vô biên tâm đức. Bằng vừa tên càng xuân cả cuộc đời quyến chế tôn tờ rạo 10 ngày càng ra Bồ Tát để cầu vượng làm trên ca cõi trời Phật vừa dứt lời ngài do thân để lại nghĩ thêm rằng Bồ Tát vào trong thế gian băng vương tiền nào mà tạo công đức cho người tiên cực tu hành Quan Âm vượt mọi khó khăn má lên bờ giảng từng phần ta biết việc của Quan Âm người ở thế gian không thể hiểu được. Nên ngài mới lượng dạy cho thân đi về những thần bị của Đức Quan Âm. Nếu dùng ngữ ngôn lao ra nói được con người siêu việt xuất hiện đến đời. Làm việc tùy thời tùy tâm em dùng thì nghiền tướng ngưng để cứu hộ người sử dụng thuyền từ ở trong biên của Hoa Đô tùy diễn theo cảm chúng sinh là đồng đại nhân ngài hiện Phật thân. Việc
ra lời ra này vừa đơn thân cả từ bi gia đồ chúng ăn ra nếu người lần gia những nơi ôn nao vào vần rừng sâu để cầu Phật trí ngài hành pháp thị khai thi cho người bằng trí tuyệt vời trên đời có do đó đường nhân la bính chi Phật nếu người chân vẫn lại thiên từ trường đi gặp muôn phương tìm thầy học đạo không hết phiền não lại tăng ngài an thánh văn tô từ thân đê la hòa kính đề theo ông đạo thiền tâm thân để được yên mà lên bờ giác nếu câu phước lạc đến khỏi thiên đàng thì ngài răn rằng làm trời tê tên theo sợ kẻ đến giết hại mà người ngài làm thương trái tay cầm bao rỡ diệt trừ trừ ta nếu vào ta bà ngài làm cử sĩ thế nghiền chân lê đến gọi thế gian có lúc ấy làm tăng hay làm phạm chỉ tông trị đà bố cho cái việc tội ngâu thương phong tề tương bằng dầu sung sướng Bồ Tát chẳng màng rù ảo tư quan tìm đường giải thoát ở trường ở các hiện điều vương dự vương biên cương nhân dân đan lạc nói đạo giải toàn giải chúng tu tiên ta trên nước bình yên thì ngài thoái vì biết bao nhiêu cái công đức Cô 32 thân hình biến hóa câu đô tất cả người niệm nhân ngài từ xưa đến nay không bao giờ giúp ta nay thần thần khuyên bảo mọi người kinh trong tôn thờ Bồ Tát Quan Âm ở trong nội tâm đứng nên giao làng khi có gặp nạn thì niệm diễn ngài tất cả và tại theo đấy tan mất 10 phương chư Phật cùng nói như thế. Bây giờ ngài cho thân đi lại nghĩ thêm rằng ta nên không dường đứng quan tử tại chuỗi không nhớ nghe lời nghe trời người quan đam mê cười mà không chịu nhận Phật giải tương tần về phá cung dương rồi bảo từ hàng thương xót chúng tăng giá vô tần đi. Giờ ngon pháp đi lời nghe cho đời Phật vừa dứt lời mọi người hoan đi thần tử pháp đi của đừng quan năm ngài dùng bi tâm vân ai chuỗi ngọc một cũng cho Phật ở cõi phương xa bổn dân thích ca ta bà giáo chủ. Như vậy đã đủ tình huệ hai phần đại chúng ăn canh đầu thần đành lệ cũng dường như thể công đức không lệ. Bây giờ ở trong ngôi trường có ngài trì địa tu hành bố thí và sửa câu đương được Phật người khen công phu đệ nhất. Ngài hoàng cho nên lần lòng răn vui mừng cùng với ta muôn bốn ngàn chúng sanh đông vạn đại tâm cao thánh Phật đạo. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát kinh diệu pháp liên hoa. Con Phổ Hiền Bồ Tát nguyện và từ ngày 18 bây giờ Phổ Hiền Bồ Tát dòng sang thần thông tự tại hoài đứng vô trong công chúng Bồ Tát ban Bồ Thiên Long vượt qua các cõi đến kỳ gia quân ra mắt Thích Tôn và bật Phật trong. Sau văn diện đồ phải làm thế nào để có kinh này chính thức Như Lai từ bi chỉ giáo đấng cái bản liền bảo nếu ngờ đời sau vẫn có kinh này tất cả quý thầy phải đủ 4 pháp nguyên long tụ tàu theo kinh Pháp Hoa. Phải biết nhìn ra như các đấng cái bản thầy trong sự thần của ta thế gian nhân trong căn lần ở ta nên chúng bảo vệ sự sống cho mọi hàm linh. Và về sự sống cho mọi hàm linh và phải chuyển tin tu tổng tiền quan tâm đường bồng sang đi có phạm hoa bốn biển là nhà thân rồi bám chơi nếu được như thế tương phát triển tiền từ trung bình thiên mà lên bờ giác. Phổ Hiền Thấu Đà Tôn đi Như là những căng trong ngoài rồi mời ban nguyện theo người tu thiện trì tùng phạm hoa ma gặp chúng ma thương nên nhiều hai con dự chúng lại dùng sức thần thông làm ma pháp tâm hồ trì nhiều pháp. Nếu người chân văn có thân ôn hòa hồng nghe pháp hoa
qua ma không hiểu nghĩa nên ngồi suy nghĩ thường trụ vào thân con san cảnh hiện hình dài bảo làm cho thấu đạo tôn chỉ của kính quan sát chúng sinh như là quyến thuộc hà liệt muốn tri kinh này mà không có thầy thần tình chỉ gia đôi trương tam bảo ban nguyện trì kinh nhớ phần quang minh và phổ hiền lượng tu rân đến cực trong suốt 3 tuần đường thấy phổ hiền ngồi trên bậc phương thân do lớn do số hằng ra chư thiên thánh hoa cung roi kỳ nhạc tâm bốn thân toán vườn gọi thế gian nên gọi thiên đàng ra mắn chi lăng được là quyến thuộc đâu xuất ta thiên ký đại chuyên ta bảo vệ đủ xin vào tình tôi của phần 10 phương thân cả trí nhân cấn nên suy nghĩ những gì đáng quý trên gọi thế gian đến lung mạng chung còn đáng theo được rồi nên tên cần đồng và tu hành nhờ rừng phổ hiền mà lên bờ giác bây giờ đâu vẫn gắn người phổ hiền là bằng đại tiên nó trì diệu pháp làm cho an lang găm cả đời người giữ được cái này thiệt là hi hữu như vậy 10 hình phổ hiền đại chúng tín chuyên thân tâm tu người nào làm được những việc nhớ đến thì tay tin toán cùng hàng từ chúng cái này ăn tên tận lên đâu sơn cùng ca 10 phương không bao giờ dứt bằng dầu Phật diệt trên cõi thế gian Bồ Tát tăng trạng thái ngài giáo hóa độ cao thân cả giới một cả tình những yếu vừa kinh vì không sai cả nguyện tu giai đoan tu các trời người không nên miệng đời gầm ăn chủ nghi già cùng không vi tâm động làm phiền tâm họ là thiền thân lang giống Phật giảng pháp chân tất cái thì nhất thừa đường phận xóa đồ và trao y bát ngoài đạo cái ngang môn hại người này từ chuông hóa tới đời đời không duyên người gan vang thần công đông công lượng Bồ Tát vô hiền cũng nên nhắc nhớ đại chúng phải nhớ theo đó tu hành nếu lòng thành đi được thấy Phật để cho dân thần thượng trụ áo thân ta dung anh cần thành tâm thế này ta thân cả cùng có vô số ăn ra ra mấy ngàn muôn nếu những người trí thức hiền hồ và lòng tiên đều tướng tam buổi thần cả chung ngồi đều rất vui mừng cùng với vô hiện đầu thần đảnh lễ nam mô pháp hoa hội thượng Phật Bồ Tát nam mô pháp hoa hội thượng Phật Bồ Tát nam mô pháp hoa hội thượng Phật Bồ Tát một lòng niệm Phật Di Đà Tây phương cực lạc nở hoa sen vàng công dân phụ quy không bằng liên trì hải hồi tim đáng quý nghi từ rày quyết bỏ sân si tu theo Phật đạo còn gì vui hơn quyết lòng tìm đến linh sơn cầu xin chư Phật hiền thân đủ đời niệm hóa vi tiểu ân quang đoan để ra người thiên tông huệ năng thừa tự mãi lâm giác hoàng điếu ngự lại tâm phu vấn con tay hạnh ngộ thiên nhân huệ đăng thân kể ân thân Phật ta tùy duyên độ chúng ta ba pháp hoa thiện giáo thật là chân tông tu hành cần phải dùng công lùng căn tân tình lùng thông hiến bày cầu xin Bồ Tát các ngài pháp hoa kinh Phật khuyến bày muôn phương quan âm thể chi dân đường văn thù khai thì dưỡng vương cứu đời nguyệt quang di lặc cười phổ hiền mới hành rằng người tâm tông quyền lòng tù tận chúng sanh tam đồ bát nạn trở thân lạc bang cầu xin Bồ Tát kim cang tôi ta phụ chân khai đàn pháp hoa cầu xin đại tượng dưỡng cho đừng cho tà giáo ngang ma đến gần để cầu xin thủ trấn thần bà con quyền đường gia gần tin theo cầu xin tên tự tề kheo giữ tâm trong sạch tu theo Phật
đà. Cầu xin tất cả mọi nhà ăn chay niệm Phật lên tòa Như Lai. Cầu xin qua khứ vị lai ba đời chư Phật hiện ngay thân vàng. Con nay ban thầy rõ ràng quyết lòng tu niệm chẳng mang lời dân. Cầu cho những cuộc chiến tranh bỏ ngay tận ác nhân Di Đà. Cầu cho những kẻ tâm tà chưa vào địa ngục nhận ra sai lầm. Cầu cho khắp chốn tổng lâm nơi nào cũng có thanh tăng. Cầu cho địa ngục thì biến tận thân bảo liên trì Tây Phương. Cầu cho hộ pháp thần dương đủ đầy năm phước cúng dường tam tôn. Cầu cho thân ca thiền môn Như Lai Bồ Tát nhiều ngân tăng phạm. Cầu cho khắp chốn già lam tăng ni Phật. Cầu cho đan hương đồng bào ngàn cơ lạc nghiệp dạt dào tình thương. Cầu cho tất cả mười phương trở thành cực lạc. Tiên đường trần gian. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Kính nguyện từ bi vô lượng phước trí vô biên. Ẩn dài châu viên ra rời trần cầu. Không ưa trần đâu chẳng thích hơn thua. Bỏ tận đố đùa chuyên tâm tu thiền quán. Lấy huệ nhật phá trừ hôn ám. Mượn đại bi tẩy sạch tham sân biến nhục. Hệ thần pháp thân mượn ta bà làm tình tu. Ra tay cứu khó phương tiền đồ đời khắp cả mọi nơi. Đồng về cõi Phật. Từ quý nghi Phật xin nguyện chúng sanh thể theo đạo cả phát lòng vô thượng. Từ quý nghi Pháp xin nguyện chúng sinh thấu rõ kinh tạng trí tuệ như biệt. Từ quý nghi tăng xin nguyện chúng sinh thông ly đại chúng nghe thầy không ngại. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sinh đều trọn thân Phật đạo. Phạm hoa thủ hộ thân chủ ngàn đan đê đan đa bà ti đan đa và ta ni đan đa cu sa lê đan đa su đa ri su đa ra bà ti bùn đa bà si a ni đà ra ni avatani sangha parisite sanghani gatani dhamma parisite sattva sattva rutta kosali anugate sima viridite aniye mane mamane ginte karite same samita visante mutte muttata me same avisame sama same gade sade aside sante sani Darani aloka base racha vesani nidini abhiyantara visite utkule asade parade sukamsi asamasame buddha vilokite datma parisite sanghani gosani batta sodani mantra sadate runda gosaliye asade asava matara vakule valoda ngamani antaya vale manga vale utke mukke ade adavati tichavati vichini trinti trinchavati swangangante nante vanate anade na
mê chi mê chi mê ni mê ni mê ni mê ni mê ni mê ru he ru he ru he ru he ru he stu he stu he stu he stu he stu he sang tất cả muôn loài đến nghe kinh quyết lòng dự vọng để cầu chân cùng giáo dự pháp cho con mày càng vô lời vang vua thiên tôn làm cho lời nghịch trốn nhân thì an muôn bỏ trần gian nỗi ưu phiền nương theo diệu nghĩa mà tu tập khi màn thiên phạm được lên thế an về cõi Phật ngự đại sen nghiệp tưởng nhiều đời bằng lắng yên trần duyên thuần nghịch tâm công thiệt liệu ngộ pháp hoa chân đạo thiện tâm tư mở rộng đến vô biên tưởng hảo quang minh từ trang nghiêm mọi loài trong đây lòng thanh thản điều quả bồ đề thể tịch nhiên nam mô pháp chư thiên bồ tát ma ngã tát ni nam mô pháp chư thiên bồ tát ma ngã tát nam mô pháp chư thiên bồ tát ma ngã tát nhất tâm đảnh lễ nam mô tối thượng thừa viên giáo diệu pháp liên hoa kinh pháp hoa hồi thượng Phật Bồ Tát nhưng tôi đảnh lễ nam mô tối thượng thừa viên giáo diệu pháp liên hoa kinh pháp hoa hồi thượng Phật Bồ Tát nhưng tôi đảnh lễ nam mô tối thượng thừa viên giáo diệu pháp liên hoa kinh pháp hoa hồi thượng Phật Bồ Tát Thế đại chúng mà chúng ta mới cùng xong kinh chúng con đúng là bị cảm cúm nhưng mà cái bệnh này á nó chưa đủ nặng để mà gọi là không thể tụng nếu mà nằm liệt giường thì tức là bệnh nặng không tụng nhưng mà nó cũng đủ nhẹ để tụng xuyên suốt mà không bị sự cố gì cho nên là phải bảo sẵn cái đi khăn giấy thì cơ thể nó không được khỏe cũng là một cái thông điệp nhắc cái tấm thân này phải biết giữ gìn hơn. Trong dịp Tết này thì khí hậu ở ngoài Huế nó khá là độc, lạnh, rất là lạnh. Sáng sớm mặc 2-3 lớp áo mà nó còn lạnh. Do ngày đầu chúng con ra không cầm theo áo rét, cái ngày đầu tiên nó không có mặc cho nên nó ngấm vào. Và ngày thứ hai thì mượn được cái áo rét rồi nhưng mà có lẽ cái khí lạnh nó thấm vào trong người rồi cho nên nó bắt đầu lạnh. Nhưng mà không sao, chỉ sợ là nó cảm cũng như vậy đó mà mình lên máy bay nó không cho bay vô mình. Ngày hôm qua bay vào cũng là một cái chuyện rất là hy hữu. Book chuyến bay lúc 18:30. Chuyến bay đó là của hãng Pacific Airlines, tức là của Jetstar đó. Thì lo vội vàng xong việc ở trên tổ đình Kim Tiên thì đi về sân bay. Xe của Hòa Thượng, tài xế của Hòa Thượng chở cho về sân bay. Về đến đó thì trước 45 phút là
Nhưng mà hy hữu ở chỗ là chuyến máy bay thì chỉ có được có 160 chỗ chẳng hạn, thì họ bán lên đến 170 vé. Tức là họ giải thích rằng là lộ dữ quá. Cái tối hôm qua chuyến bay từ Sài Gòn ra Huế của hãng Pacific Airlines là chuyến bay không có khách nào luôn để chờ khách vào. Cho nên họ vừa trở lại với lại cái tình trạng mà bỏ vé cũng nhiều. Bây giờ có nhiều người vì lý do sức khỏe, vì lý do cách ly chẳng hạn đi về không cho bay, và họ căn cứ vào những cái số lượng đó họ cho phép đại lý bán số lượng vé chênh lệch 10 vé so với cái chỗ ngồi maximum của máy bay. Nếu mà thí dụ là tối hôm qua là người ta vào đủ hết, chúng con là một trong 10 khách đứng xếp hàng cả nửa tiếng rồi mà họ xin lỗi là không còn chỗ ngồi. Chúng con nói đùa là cứ cho ngồi ghế xúc cũng được, giống như đi xe khách mà ngồi ghế xúc, ngồi giữa sàn. Sau đó thì đại diện hàng thì xin lỗi, rồi họ bố trí cho mình bay cái chuyến bay 45 phút sau, tức là 1 tiếng sau chứ. Thay vì 6 giờ 30 bay thì phải bay chuyến 7 giờ 45. Thế là mua hãng Pacific Airlines mà lại được đi Vietnam Airlines. Con nói đùa là Phật cũng cho mình cực nữa rồi. Máy bay vào đến đây cũng khuya. Máy bay đáp xuống thì thấy đã công chiếu tụng kinh xong rồi. Đêm nay cũng phải cố gắng ngồi tụng kinh với đại chúng. Nếu không đủ sức tụng hết 7 phẩm thì có thể mình sẽ tụng 2 phẩm, 3 phẩm gì đó. Trong các đêm sau cái cũng có thể sẽ không có công chiếu, vì chúng con biết từ có mặt của chúng con với đại chúng sẽ là một cái động lực, một năng lượng lớn. Cho nên nếu mà giả sử sức khỏe mà không cho phép không cùng đủ đủ 7 phẩm thì có thể mình sẽ tụng 3 phẩm, 4 phẩm. Mình cứ đi cả đời mà, túc tắc cả đời. Thôi vậy thôi, đêm có lẽ là tối nay nó không buổi được, nó nhiều một phần là tại chúng con thắp nhang á, phòng thì nó kín vì phải đóng cửa sổ lại kẹo mà nó ồn, rồi thắp một cái nhang dài mày mang từ Huế vào và đốt 2 nụ trầm, nên có lẽ là nó không khí ở trong phòng nó ngột quá, nó cay mắt và nó nghẹt mùi thêm. Tối mai kinh nghiệm chắc là không thắp nhang nữa. Rồi, xin chào đại chúng. Phát ra rồi đây. Phát ra rồi, quý vị nhớ trở lại để ngồi thiền nhé. Chuyện ra Huế vừa rồi rất là gấp và cũng không thông báo với ai, nhưng mà cũng có một số Phật tử thành viên của đạo tràng Pháp Hoa online tại Huế cũng lên thăm thầy, rất là dễ thương. Có Phật tử ở Đà Nẵng cũng thầy biết thầy không vào được cho nên cũng tranh thủ từ sáng sớm đón xe đi ra thăm thầy. Thầy cảm ơn tất cả mọi người.
vừa tỉnh thức lòng đất bóng đơm hoa, đêm tung kinh pháp hoa bão tháp hiên trôi loa khắp trời Bồ Tát hiền tay Phật trong tay ta. Lòng dạt dào hạnh phúc rực ánh sáng như lai, đêm tung kinh pháp hoa không dám khinh suốt người, biết người sẽ thành Phật tâm Phật trong tâm ta. Kinh pháp hoa thấy vang đồng tiếng hà, địa cầu vừa tỉnh thức lòng đất bóng đơm hoa, đêm tung kinh pháp hoa bão tháp hiên trôi loa khắp trời Bồ Tát hiền tay Phật trong tay ta. Pháp hoa lắng nghe lời Phật dạy, tràn đầy nguồn diệu pháp tỏa chiếu trong tâm ta,